Như vậy là Việt Nam chúng ta đã chính thức còn 34 tỉnh và thành phố. 34 tỉnh và thành phố, một con số mà chúng ta sẽ nhớ, sẽ học và sẽ biết trong rất nhiều những năm tới, cho đến những lần cập nhật sau và không biết lần sau thì sẽ là lần nào. Trong số 34 tỉnh, thành phố của Việt Nam thì đâu là những cái nhất? Tỉnh nào nhỏ nhất, tỉnh nào lớn nhất, tỉnh nào đông dân nhất, tỉnh nào ít dân nhất và tỉnh nào giàu có nhất? Chào mừng đến với câu chuyện ngày hôm nay. Hãy cùng đến với tỉnh nhỏ nhất của Việt Nam, đó là tỉnh Hưng Yên. Tỉnh Hưng Yên có diện tích nhỉnh hơn 2.500 km² một chút. Đây là kết quả của việc hợp nhất tỉnh Hưng Yên và tỉnh Thái Bình. Vốn Hưng Yên và Thái Bình trước đây thì cũng đã là một tỉnh nhỏ rồi. Tỉnh này thì nằm gọn trong vùng đồng bằng châu thổ sông Hồng với địa hình bằng phẳng giống như một tờ giấy, hệ thống sông ngòi thì dày đặc. Hưng Yên cũ không có núi và Thái Bình cũ thì cũng chẳng có núi. Đó là sông Luộc, sông Hồng, sông Trà Lý, những con sông này bồi đắp phù sa màu mỡ cho tỉnh Hưng Yên. Những người Hưng Yên muốn nhìn thấy núi có lẽ là phải sang tỉnh khác, bởi vì tỉnh này chỉ có đê, có ruộng và những xóm làng quần tụ bên sông bên cạnh những khu công nghiệp và những bãi bồi. Đây là một nơi cực kỳ thuận lợi để trồng lúa, rau màu và phát triển công nghiệp ven đô như gần Hà Nội. Tỉnh Hưng Yên mới sẽ là tỉnh nổi danh với nhãn lồng Tiến Vua, với tương bần, với gà Đông Tảo, với long nhãn, với kẹo lạc Hưng Hà, với cái biển Diêm Điền, với di tích chùa Keo và là quê hương của rất nhiều những văn nghệ sĩ khác nhau. Đây cũng là vùng đất văn hiến, vùng đất địa linh nhân kiệt. Hưng Yên có phố hiến thương cảng sầm uất bậc nhất đàng ngoài của những năm thế kỷ thứ 17. Là một tỉnh nhỏ, nhỏ nhất cả nước, nhưng Hưng Yên có những nét riêng không thể lẫn vào đâu được. Đó là những nét rất độc đáo và thú vị của tỉnh Hưng Yên. Trong khi Hưng Yên, tỉnh nhỏ nhất Việt Nam chỉ có diện tích là nhỉnh hơn 2.500 km², thì tỉnh lớn nhất của Việt Nam lại có diện tích gấp gần 10 lần như vậy. Đó là tỉnh Lâm Đồng. Tỉnh Lâm Đồng mới là kết quả của việc hợp nhất tỉnh Đắk Nông, tỉnh Bình Thuận và tỉnh Lâm Đồng cũ, diện tích lên đến hơn 24.000 km². Diện tích này thì thậm chí còn lớn hơn gấp đôi diện tích của Qatar, đất nước đã từng tổ chức World Cup. Tỉnh Lâm Đồng mới trải dài từ khu vực Tây Nguyên với Đà Lạt với Đắk Miu đến vùng Duyên Hải Nam Trung Bộ. Tỉnh này có gần 200 km đường bờ biển với Mũi Né với Hàm Tiến. Tỉnh này cũng có biên giới với Campuchia hơn 140 km và khí hậu từ ôn hòa của Đà Lạt cho đến nhiệt đới tại Phan Thiết. Có thể nói là cảnh sắc của tỉnh Lâm Đồng mới là một cảnh sắc rất đa dạng, có đủ mọi loại địa hình và có cả biên giới. Kinh tế cũng vô cùng tiềm năng, kết hợp nông nghiệp công nghệ cao với công nghiệp khoáng sản, du lịch, kinh tế biển và năng lượng tái tạo, tạo ra một nền kinh tế rất đa dạng và bền vững cho tỉnh lớn nhất của Việt Nam. Nếu bạn đang ở Lâm Đồng mới, khi hỏi đâu là đặc sản của tỉnh này, thì đó chính là rau, là hoa, là chè, là cà phê. Với Đà Lạt là thủ phủ của hoa, xuất khẩu hàng triệu đô la Mỹ hoa mỗi năm, trong khi chè ô long và cà phê Cầu Đất thì cũng nổi tiếng quốc tế. Lâm Đồng còn có một trong những khoáng sản rất quý, đó là bô xít. Trữ lượng bô xít thuộc vào loại lớn nhất Việt Nam, với những nhà máy tại Tân Rai và Nhân Cơ. Với vùng bờ biển lên đến hơn 52.000 km², Lâm Đồng mới cũng cung cấp hải sản dồi dào. Và không chỉ có vậy, Lâm Đồng mới là một tỉnh sẽ rực rỡ về đêm với những vùng trồng thanh long. Đây là vùng xuất khẩu thanh long chủ yếu của đất nước, chiếm đến khoảng 60% sản lượng của cả Việt Nam. Du lịch sẽ là một động lực kinh tế quan trọng của Lâm Đồng. Với Đà Lạt có thể thu hút từ 8 đến 10 triệu lượt khách mỗi năm nhờ khí hậu mát mẻ và những danh thắng như là Hồ Xuân Hương, Thác Pren hay là những trải nghiệm văn hóa độc nhất vô nhị. Mũi Né cũng là một điểm đến quốc tế với biển xanh cát trắng nắng vàng và những môn thể thao thu hút rất nhiều người tham gia. Tà Đùng được ví như Vịnh Hạ Long ở trên cao nguyên, hay là hồ Ia Súp và thác Rây Sáp, càng khiến cho con người ta cảm thấy rằng Việt Nam ta tuyệt vời đến nhường nào. Với Lâm Đồng mới, hạ tầng sẽ được hỗ trợ bởi những cảng như là cảng Vĩnh Tân. Cảng này có thể tiếp nhận những con tàu lớn, với sân bay Liên Khương tới từ Đà Lạt và với sân bay Phan Thiết, một tỉnh mà lại có rất nhiều cơ sở hạ tầng tốt đến như vậy. Mặc dù có những tiềm năng thì Lâm Đồng cũng phải đối mặt với một số thách thức, bởi vì tỉnh này quá lớn. Hạ tầng giao thông là vấn đề chính, vì khoảng cách giữa những vùng khá xa. Từ Đà Lạt đi Phan Thiết không phải là gần, hay là đi Gia Nghĩa cũng không phải là đơn giản. Trong khi những cái tuyến đường sẵn có thì đang còn nhiều hạn chế về tải trọng và tốc độ. Những khu vực miền núi sẽ cần nhận được sự đầu tư nhiều hơn nữa để có thể phát triển. Quản lý hành chính một tỉnh rộng lớn như vậy, rộng hơn 24.000 km² như vậy, tỉnh lớn nhất của Việt Nam,
với hàng chục dân tộc cũng đòi hỏi một hệ thống linh hoạt và hiệu quả. Về môi trường thì khai thác bauxit ở Lâm Đồng và phát triển du lịch sẽ cần đi đôi với bảo vệ rừng và biển để đảm bảo phát triển bền vững. Tuy nhiên, với trung tâm hành chính Đà Lạt, một nơi nổi tiếng với du lịch và sáng tạo cùng những dự án hạ tầng như là cao tốc và sân bay, Lâm Đồng có triển vọng trở thành một trung tâm kinh tế văn hóa du lịch hàng đầu ở Việt Nam, đóng vai trò là cầu nối giữa vùng Tây Nguyên và vùng Duyên Hải Nam Trung Bộ. Đó là về diện tích, còn về dân số, đâu là địa phương đông dân nhất Việt Nam, tỉnh thành nào đông dân nhất Việt Nam? Và dẫn đầu vẫn là thành phố Hồ Chí Minh, một vị trí không thể bị soán ngôi. Dù rằng thành phố Hồ Chí Minh hay là những địa phương khác cũng đã có những sự thay đổi về mặt diện tích. Thành phố Hồ Chí Minh mới dự kiến sẽ có dân số khoảng gần 14 triệu người, mà thực tế cư trú có khi phải lên đến 15 triệu người. Sự kết hợp của thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu. Sự phân bố dân cư ở thành phố Hồ Chí Minh phản ánh sự đa dạng của một siêu đô thị, nơi những trung tâm tài chính, công nghiệp và du lịch cùng tồn tại. Quận 1 chính là trung tâm hành chính chính trị, nổi lên như trái tim kinh tế với dân số đô thị đông đúc, tập trung các cao ốc văn phòng và những trung tâm thương mại. Người dân thành phố Hồ Chí Minh nổi tiếng với tính cách phóng khoáng, cởi mở, nghĩa hiệp, được hun đúc qua lịch sử của một thành phố đón nhận những dòng người nhập cư từ khắp nơi. Họ sống nhanh, làm việc hiệu quả và luôn sẵn sàng giúp đỡ từ những việc nhỏ nhất cho đến những việc lớn nhất. Tính cách này được mô tả là Sài Gòn không ngủ, với nhịp sống sôi động từ sáng sớm cho đến tận đêm khuya. Những con người từ Bình Dương bây giờ sẽ là người thành phố Hồ Chí Minh, mang nét cần cù thực tế, đặc trưng của một vùng đất công nghiệp, nơi những khu công nghiệp thu hút hàng triệu lao động từ mọi tỉnh và thành phố trên cả nước, nhất là những lao động phía Bắc trong những năm trước đây. Hay những người Bà Rịa Vũng Tàu bây giờ cũng sẽ là người thành phố Hồ Chí Minh, phóng khoáng, đậm đà chất biển với sự hào sảng của ngư dân và tinh thần du lịch. Dù có khác biệt thì đây đều chia sẻ chung một tinh thần của thành phố Hồ Chí Minh mới, đó là tinh thần khởi nghiệp, dám nghĩ dám làm, thể hiện qua việc đây là địa phương luôn dẫn đầu cả nước về số doanh nghiệp mới. Tuy vậy, nhịp sống hối hả và áp lực đô thị hóa đôi khi khiến người dân thành phố Hồ Chí Minh bị coi là hơi bị thực tế một chút. Nhưng sâu thẳm thì lòng nhân ái và sự bao dung vẫn là nét đẹp không phai, bởi vì đó đã là tính cách của con người rồi. Với dân số chiếm khoảng 14% tổng dân số Việt Nam và đóng góp kinh tế 1/4 vào kinh tế của cả nước, thành phố Hồ Chí Minh là đầu tàu của dân số, đồng thời cũng là đầu tàu của kinh tế. Đây không chỉ là một siêu đô thị mà còn là biểu tượng của sự phóng khoáng, nghĩa hiệp, mang trong mình hình ảnh của một Sài Gòn hoa lệ, mang trong mình văn hóa đa dạng, mang trong mình kho tàng ẩm thực phong phú, hứa hẹn tiếp tục tỏa sáng trong bức tranh phát triển của Việt Nam. Thành phố Hồ Chí Minh có dân số rơi vào khoảng gần 14 triệu người, đông dân nhất cả nước, còn ít dân nhất cả nước đó là tỉnh Lai Châu với dân số chỉ khoảng nửa triệu người. Lai Châu diện tích thì hơn 9.000 km2 nhưng dân số thì hơn nửa triệu người, bởi đây là một tỉnh miền núi và mật độ dân cư thì rất thưa thớt. Lai Châu là một vùng đất hùng vĩ nằm ở khu vực Tây Bắc của nước ta. Lai Châu bên cạnh việc giáp những tỉnh của Việt Nam thì Lai Châu còn giáp với Trung Quốc nữa. Địa hình nơi đây giống như một bức tranh thiên nhiên kỳ vĩ với những đỉnh núi cao và những thung lũng nơi con sông Đà chảy qua. Khí hậu cận nhiệt đới mang đến những nét cũng rất đặc trưng và thú vị của Lai Châu. Có khi mùa đông nhiệt độ xuống dưới 0 độ C, mùa hè thì rất là mát mẻ. Rừng xanh bao phủ ước chừng khoảng 40% diện tích của tỉnh Lai Châu, ẩn chứa nhiều kho báu quý hiếm, vàng, đồng cùng với những nguồn tài nguyên thiên nhiên khác. Sông Đà, mạch nguồn của thủy điện Lai Châu, không chỉ cung cấp năng lượng mà còn tạo ra cảnh quan hồ nước đẹp mê hoặc, thu hút những người yêu thiên nhiên. Con người Lai Châu thì rất đa sắc, dân số có khoảng nửa triệu người thôi, nhưng đây là một trong những nơi có nhiều dân tộc nhất tại Việt Nam, với khoảng 20 dân tộc cùng nhau sinh sống, đó là người Thái, người Mông, người Dao, người Kinh. Người Thái chính là một nét đặc sắc của Lai Châu. Hơn 80% dân số Lai Châu vẫn sống ở những vùng nông thôn và miền núi, gắn bó với nương rẫy. Đúng như câu nói mà chúng ta vẫn hay được nghe, trồng cây gì và nuôi con gì. Kinh tế tuy còn khó khăn, nhưng Lai Châu cũng đang chuyển mình nhờ công nghiệp và dịch vụ. Giáo dục y tế gần đây cũng đã có những sự tiến bộ. Người dân Lai Châu được đánh giá là mộc mạc, hiếu khách, luôn sẵn lòng chia sẻ bát rượu ngô thơm nồng với những vị khách đường xa. Lai Châu là một kho tàng văn hóa của Tây Bắc, nơi có hàng chục di tích lịch sử, kể lại những câu chuyện hào hùng, nơi có những lễ hội của những dân tộc thiểu số, và ẩm thực nơi đây cũng mang những nét rất đặc trưng của Tây Bắc. Bạn biết đến những đặc sản gì của Tây Bắc hay không?
Và cuối cùng, tỉnh nào là tỉnh giàu nhất của Việt Nam? Đây mới là điều mà nhiều người quan tâm. Đóng góp nhiều nhất cho kinh tế của Việt Nam là thành phố Hồ Chí Minh, nhưng mà khi chia ra để có con số thu nhập bình quân đầu người thì thành phố Hồ Chí Minh không phải là địa phương đứng đầu cả nước. Nhưng chỉ số thu nhập bình quân đầu người thì là rất quan trọng, bởi vì nó phản ánh mức sống, phản ánh khả năng tiêu dùng và phản ánh sự phát triển của một vùng đất. Bây giờ mà bạn đi qua những tỉnh thành của Việt Nam và hỏi người dân, ví dụ nơi này sống có tốt không, thì thu nhập bình quân đầu người sẽ cho bạn câu trả lời gần như là đúng nhất. Và sau sáp nhập, bảng xếp hạng về thu nhập bình quân đầu người cũng thay đổi rất là thú vị. Nhiều người nghĩ đến thành phố Hồ Chí Minh với vai trò đầu tàu kinh tế dẫn đầu cả nước, nghĩ đến Bà Rịa Vũng Tàu trước đây cũng rất cao, nghĩ đến Bắc Ninh cũng rất cao. Nhưng không, ngôi vương về thu nhập bình quân đầu người thuộc về tỉnh Quảng Ninh với con số rất ấn tượng, khoảng 249,3 triệu đồng một người một năm, tức là khoảng 10.000 đô la Mỹ một người một năm. Để hình dung thì nếu bạn sống ở Quảng Ninh, trung bình mỗi năm bạn sẽ đóng góp được gần 250 triệu đồng cho nền kinh tế, tức là khoảng 21 triệu đồng một người một tháng. Điều gì giúp người Quảng Ninh trở nên giàu đến vậy? Thứ nhất thì Quảng Ninh là một trung tâm du lịch với Vịnh Hạ Long, kỳ quan thiên nhiên của thế giới, thu hút hàng triệu lượt du khách mỗi năm. Quảng Ninh cũng có ngành công nghiệp khai khoáng, đặc biệt là than đá, dù giờ đang chuyển dần sang những ngành sạch hơn. Quảng Ninh cũng có cảng biển, có những khu kinh tế, ví dụ như là khu kinh tế Vân Đồn, giúp tỉnh này trở thành cửa ngõ giao thương quốc tế. Và Quảng Ninh thì cũng có biên giới giáp với Trung Quốc. Trong số 34 tỉnh, thành phố của Việt Nam thì Quảng Ninh không sáp nhập với tỉnh nào và cũng không bị mất bất kỳ một phần diện tích nào. Tỉnh này vẫn giữ được sức mạnh kinh tế bền vững như một ngọn hải đăng rực sáng ở vùng Đông Bắc của Việt Nam. Trước đây, Bà Rịa Vũng Tàu từng dẫn đầu với thu nhập bình quân đầu người nhờ dầu khí và du lịch, nhưng sau khi hợp nhất với thành phố Hồ Chí Minh, vị trí này đã được chuyển giao cho Quảng Ninh. Bạn đang sống ở tỉnh nào trong số 34 tỉnh, thành phố của Việt Nam? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận, biết đâu chúng ta lại là đồng hương. Còn mình, sau khi thức dậy thì mình đã trở thành một người Phú Thọ. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.